Mẹ có đang đầu tư cho con vào những ngành nghề quá xa vời, kiểu hứa hẹn không? Nếu có thì mẹ dừng lại ngay nhé, vì bé số 4 của mình chỉ thành công khi mọi thứ có tính khả thi và thực tế thôi. Nếu con yêu mang số đường đời là 4, bé rất thực tế và tỉ mỉ nữa. Những nghề đòi hỏi sự chuẩn xác như kỹ sư, xây dựng hay kế toán chính là lựa chọn an toàn cho con. Để con thành công rực rỡ, mẹ phải dạy con lập kế hoạch 3 khả năng nhé. Đây là bí quyết vàng đấy. 1. Kế hoạch nếu con thành công 100%. 2. Kế hoạch nếu con chỉ thành công 50%. Và 3. Kế hoạch nếu thất bại hoàn toàn. Việc này rèn cho bé tính thực tế, biết chấp nhận kết quả, tránh ảo vọng và đảm bảo mọi mục tiêu đều có khả năng đo lường. Đây chính là kỹ năng vàng của người làm nghề kỹ thuật và quản lý dự án. Mẹ comment ngày sinh con hoặc nhắn tin ngay với cô Thanh Bừng để nhận công thức rèn tính khả thi chuyên sâu và được tư vấn định hướng nghề nghiệp vững chắc cho bé số 4 nha.